Cô chào cả lớp. Hôm nay chúng ta sẽ học bài lý luận về nhận thức. Trong bài này, các em sẽ đi tìm hiểu về nguồn gốc của nhận thức. Thứ hai là các em đi tìm hiểu về hai giai đoạn của nhận thức. Và nội dung thứ ba, các em sẽ đi tìm hiểu về mối quan hệ giữa hai giai đoạn nhận thức. Trước hết thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu nội dung thứ nhất là nguồn gốc của nhận thức. Có một câu chuyện về nhà bác học Galilei khi còn là giáo sư toán học ở trường đại học Pisa. Một hôm, Galilei thấy người ta dạy cho sinh viên vật nặng bao giờ cũng rơi nhanh hơn vật nhẹ. Nhà bác học phản đối. Làm gì có chuyện vô lý thế? Chẳng nhẽ hòn đá 1 kg lại rơi chậm gấp 10 lần so với hòn đá 10 kg à? Chứ sao? Sách của nhà bác học Aristotle đã nói thế rồi, một người khẳng định. Ồ, nếu vậy thì khi buộc hai hòn đá với nhau, chúng sẽ rơi thế nào? Chắc các ngài bảo hòn đá ấy buộc lại với nhau sẽ thành một khối nặng 11 kg và khối đó sẽ rơi nhanh hơn khối nặng 10 kg. Các ngài giải thích thế nào về điều mâu thuẫn đó? Lúc ấy các vị giáo sư ngồi ngẩn người ra nhưng chưa chịu nhận sai lầm. Galilei bèn mời họ tham dự cuộc thí nghiệm. Ông đứng trên một tháp cao, đồng thời thả hai hòn đá nặng nhẹ khác nhau rơi xuống. Lẽ ra hòn đá phải rơi xuống đất cùng một lúc, song do sức cản của không khí mà lúc đó Galilei chưa biết, hòn đá nặng rơi xuống trước hòn đá nhẹ chừng một ngón tay. Những người phản đối ông được dịp lớn tiếng. Đấy, thí nghiệm của ông có bác bỏ được chân lý của Aristotle đâu. Lần thất bại ấy khiến Galilei rất bực. Ông làm đi làm lại thí nghiệm và phát hiện ra rằng không khí có sức cản. Khi thả rơi các vật trong ống hút hết không khí, tốc độ rơi của các vật như nhau. Thế là nhờ thí nghiệm, không những Galilei chứng minh được lập luận của mình, bóc bỏ quan niệm sai lầm của Aristotle, mà ông còn phát hiện ra định luật về sức cản không khí. Qua câu chuyện chúng ta có câu hỏi. Vậy thì, con người sinh ra đã có ngay nhận thức chưa? Nhận thức bắt nguồn từ đâu? Có thể nói, khi mới sinh ra, con người chưa có nhận thức. Trong quá trình con người sống, trải nghiệm trong thực tế mà con người mới bắt đầu có nhận thức. Cho nên, nhận thức bắt nguồn từ thực tiễn là sự phản ánh thực tiễn vào trong bộ óc của con người để con người hiểu về chúng. Thế nên các cụ ngày xưa mới có câu đi một ngày đàng, học một sàng khôn. Chúng ta trải nghiệm và đi ra ngoài thực tiễn thì chúng ta sẽ có thêm những nhận thức mới. Quá trình nhận thức được diễn ra từ thấp đến cao, trải qua hai giai đoạn. Chúng ta sẽ đi tìm hiểu trong phần 2 là hai giai đoạn của quá trình nhận thức. Giai đoạn thứ nhất là nhận thức cảm tính. Quan sát quả cam thì chúng ta thấy quả cam có hình tròn, màu vàng. Ngửi thì thấy có mùi thơm và có vị ngọt. Nhờ các giác quan mà chúng ta biết được đặc điểm của quả cam nói riêng cũng như là đặc điểm của các sự vật khác nói chung. Thị giác thì cho chúng ta biết được hình dáng và màu sắc. Vị giác thì cho chúng ta biết được vị của quả cam. Khứu giác cho chúng ta ngửi thấy mùi thơm của quả cam. Xúc giác có thể cho chúng ta sờ vào quả cam thấy cái vỏ nó sần sần vân vân. Thế thì nhờ vào các cơ quan cảm giác mà chúng ta nhận thức được đặc điểm bên ngoài của quả cam. Nhìn vào sơ đồ chúng ta có thể thấy nhận thức cảm tính chính là khi sự vật hiện tượng tác động lên các giác quan của con người và cho chúng ta những cái hiểu biết về đặc điểm bên ngoài của sự vật hiện tượng. Từ đó ta đi đến kết luận, nhận thức cảm tính là giai đoạn nhận thức được tạo nên do sự tiếp xúc trực tiếp của các cơ quan cảm giác với sự vật hiện tượng, đem lại cho con người hiểu biết về đặc điểm bên ngoài của chúng. Nhưng nhận thức cảm tính mới chỉ có thể cho chúng ta biết được đặc điểm bên ngoài của sự vật thôi. Mà chúng ta thấy là thành phần trong quả cam có rất nhiều các cái chất dinh dưỡng, ví dụ như trong cam tươi có 87% là nước, protein chiếm 0,9%, glucid chiếm 8,4%, axit hữu cơ 1,3% và cam còn là nguồn vitamin C rất là dồi dào. Có tác dụng giải khát, sinh tâm dịch, mát phổi, tiêu đờm, thanh nhiệt và lợi tiểu giúp tiêu hóa tốt. Ngoài ra, vỏ cam còn chữa được bệnh. Nhưng dựa vào đâu mà người ta lại biết được những cái đặc điểm thuộc tính bên trong của quả cam? Đó chính là dựa vào nhận thức lý tính. Chúng ta tìm hiểu sang phần B, nhận thức lý tính. Để biết được thành phần hóa học của quả cam, trước hết chúng ta vẫn phải tiếp xúc trực tiếp với sự vật thông qua các cơ quan cảm giác. Sau đó sẽ sử dụng các phương pháp tư duy như phân tích, so sánh, tổng hợp, khái quát hóa
để tìm ra thuộc tính bên trong của chúng. Cô lấy ví dụ khi chúng ta đọc một cuốn sách. Nếu chúng ta chỉ dừng lại ở việc đọc mà không suy nghĩ, không có những thao tác của tư duy như phân tích, so sánh, tổng hợp, khái quát hóa, thì chúng ta không biết được lời hay ý đẹp của quyển sách. Do đó, để hiểu và nắm được nội dung giá trị của quyển sách thì việc đọc phải kết hợp với suy nghĩ và với các thao tác của tư duy. Hay chúng ta khi xem một bộ phim hoặc khi nghe một câu chuyện của ai đó cũng vậy. Ngoài cái việc là chúng ta sử dụng đến nhận thức cảm tính như là nhìn, nghe, thì chúng ta còn phải sử dụng đến các thao tác của tư duy để chúng ta phân tích những cái thông tin mà họ truyền đến cho mình để chúng ta hiểu được cái nội dung thông tin đó. Như vậy là dựa vào tài liệu cảm tính, những đặc điểm bên ngoài của sự vật hiện tượng, chúng ta sử dụng các thao tác tư duy như phân tích, so sánh, tổng hợp để hiểu được bản chất quy luật của sự vật hiện tượng, thì đó chính là nhận thức lý tính. Nhận thức lý tính là giai đoạn nhận thức tiếp theo dựa trên các tài liệu do nhận thức cảm tính đem lại. Nhờ các thao tác của tư duy như phân tích, so sánh, tổng hợp, khái quát v.v. để tìm ra bản chất quy luật của sự vật hiện tượng. Để hiểu hơn về hai giai đoạn nhận thức của quá trình nhận thức, chúng ta sẽ cùng đi so sánh giai đoạn nhận thức cảm tính với giai đoạn nhận thức lý tính. Giai đoạn nhận thức cảm tính là giai đoạn đầu của quá trình nhận thức. Còn giai đoạn nhận thức lý tính là giai đoạn cao của quá trình nhận thức. Nhận thức cảm tính là nhận thức trực tiếp sự vật hiện tượng, đem lại hình ảnh phong phú và sinh động về sự vật hiện tượng. Còn nhận thức lý tính là nhận thức gián tiếp sự vật hiện tượng. Nhận thức cảm tính nhận thức được đặc điểm bên ngoài của sự vật hiện tượng. Còn nhận thức lý tính nhận thức được bản chất quy luật của sự vật hiện tượng. Và hai giai đoạn nhận thức này có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Giai đoạn nhận thức cảm tính là cơ sở, là đem lại tài liệu cho nhận thức lý tính. Và giai đoạn nhận thức cảm tính càng phong phú, sinh động bao nhiêu thì càng làm cho nhận thức lý tính sâu sắc bấy nhiêu. Nhận thức lý tính giúp cho con người hiểu và nắm vững quy luật vận động của sự vật hiện tượng trong thế giới khách quan. Từ đó chúng ta rút ra bài học. Vì nhận thức cảm tính là cơ sở của nhận thức lý tính, nên cần coi trọng cả hai giai đoạn của quá trình nhận thức. Và nhận thức là một quá trình phức tạp, cho nên trong quá trình học tập nghiên cứu phải thường xuyên tích lũy kiến thức để đạt được trình độ cao hơn. Và đây chính là sơ đồ của quá trình nhận thức. Nhận thức bắt nguồn từ thực tiễn và bao gồm có hai giai đoạn nhận thức cảm tính và giai đoạn nhận thức lý tính. Ở giai đoạn nhận thức cảm tính cho chúng ta nhận thức được đặc điểm bề ngoài của sự vật hiện tượng. Còn đến giai đoạn nhận thức lý tính là giai đoạn cao hơn thì cho chúng ta biết được bản chất quy luật của sự vật hiện tượng. Tuy nhiên, những nhận thức mà chúng ta có được lại quay trở lại phục vụ cho thực tiễn. Chỉ những nhận thức phục vụ được cho thực tiễn thì nhận thức đó mới có ý nghĩa. Đó là toàn bộ nội dung bài học ngày hôm nay. Các em hãy xem và nghiên cứu thật kỹ. Phần nào các bạn còn thắc mắc chưa hiểu, các bạn hãy để lại những bình luận câu hỏi. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.